Đây là phần tiếp theo của câu chuyện những tỉnh đã từng tồn tại nhưng bây giờ đã không còn tồn tại nữa trên bản đồ Việt Nam, và có những tỉnh cực kỳ nổi tiếng ở đây. Bóng chiếc thoi đưa ánh mắt long lanh, trời đất Hà Tây tay em dệt lụa. Hà Tây, cái tên không còn xuất hiện trên bản đồ Việt Nam ngày nay, nhưng trong ký ức của nhiều người, nó vẫn là một mảnh đất giàu truyền thống, và rất nhiều người Hà Tây bây giờ vẫn nhận mình là người Hà Tây chứ không phải là người Hà Nội. Tỉnh Hà Tây đã tồn tại đến năm 2008 trước khi chính thức bị sáp nhập vào Hà Nội, và xa hơn nữa, nó mang dấu ấn của Hà Đông thời nhà Nguyễn. Hà Tây nằm ở phía Tây và Tây Nam của Hà Nội, có thể nói là cửa ngõ thủ đô của Hà Nội, trải dài trên diện tích hơn 2.000 km vuông khi còn tồn tại. Ngoài giáp với Hà Nội, Hà Tây còn giáp với Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nam và Nam Định. Địa hình Hà Tây mang nét đặc trưng của đồng bằng sông Hồng, bằng phẳng trải dài với những cánh đồng lúa bát ngát, nơi màu xanh của lúa hòa cùng bầu trời tạo ra một khung cảnh thanh bình. Tuy vậy, không chỉ có đồng bằng, phía Tây Bắc của tỉnh Hà Tây còn điểm xuyết bởi những ngọn đồi thấp và thậm chí có cả những ngọn núi, trong đó nổi bật là dãy Ba Vì, một biểu tượng thiên nhiên hùng vĩ. Dãy núi này quanh năm mây phủ, mang vẻ đẹp vừa thơ mộng vừa uy nghi, từng được ca ngợi trong nhiều tác phẩm văn học và âm nhạc. Sông Tích, sông Đà giăng lụa mênh mông, đóng vai trò quan trọng trong việc bồi đắp phù sa, biến nơi đây trở thành một trong những vựa lúa trù phú của miền Bắc. Những dòng chảy lững lờ không chỉ là nguồn tưới tiêu mà còn là nguồn cảm hứng thơ ca và văn hóa. Chính sự kết hợp giữa đồng bằng trù phú và đồi núi hùng vĩ đã tạo ra một Hà Tây vừa gần gũi, vừa độc đáo trong bức tranh địa lý của miền Bắc. Văn hóa Hà Tây lại là cả một kho tàng phong phú, nơi truyền thống Bắc Bộ được giữ gìn và phát triển qua hàng thế kỷ. Một trong những điểm nhấn lớn nhất của vùng này chính là các làng nghề truyền thống. Gần như làm nghề gì thì ở Hà Tây cũng có, Hà Tây là đất trăm nghề. Hà Tây còn là vùng đất của những giá trị tâm linh sâu sắc, những ngôi chùa cổ kính như chùa Tây Phương ở Thạch Thất. Chùa được xây dựng với kiến trúc mái cong đặc trưng, nổi bật bởi các vị La Hán chùa Tây Phương tôi đến thăm mà lòng vấn vương. Hay chùa Thầy ở Quốc Oai, nép mình dưới chân núi Sài Sơn, lại gắn liền với truyền thuyết về thiền sư Từ Đạo Hạnh, một nhân vật huyền thoại trong lịch sử Phật giáo Việt Nam. Và không thể không nhắc đến núi Ba Vì, nơi không chỉ là kỳ quan thiên nhiên mà còn là một địa điểm linh thiêng. Núi Ba Vì với truyền thuyết về Sơn Tinh là biểu tượng của sức mạnh và tinh thần bất khuất, đồng thời là nơi người dân gửi gắm niềm tin tâm linh qua bao đời. Văn hóa Hà Tây còn được tô điểm bởi những lễ hội truyền thống. Các hội làng thường diễn ra vào mùa xuân hoặc dịp Tết. Những dịp này không chỉ là thời điểm vui chơi mà còn là cơ hội để cộng đồng gắn kết, gìn giữ bản sắc. Hà Tây với những giá trị ấy mang một mảnh ghép tiêu biểu của văn hóa đồng bằng Bắc Bộ, nơi truyền thống và hiện đại từng song hành. Hành trình lịch sử của Hà Tây là một câu chuyện dài, đầy những dấu mốc đáng nhớ. Từ thời kỳ nhà Nguyễn, vùng đất này là tỉnh Hà Đông, một đơn vị hành chính quan trọng ở Bắc Kỳ, nơi tập trung nhiều hoạt động kinh tế và văn hóa. Hà Tây sau này được tái lập như một tỉnh độc lập với mục tiêu giảm tải cho thủ đô đang ngày càng đông đúc. Nhưng đến năm 2008, Hà Tây bước vào một chương mới, cũng là chương cuối cùng trong tư cách một tỉnh riêng biệt. Hà Nội với nhu cầu mở rộng để trở thành một siêu đô thị đã sáp nhập Hà Tây. Quyết định này không chỉ là một quyết định thay đổi hành chính mà còn là một bước ngoặt lớn đối với người dân Hà Tây. Họ vừa tiếc nuối khi cái tên Hà Tây biến mất, vừa tự hào khi trở thành một phần của thủ đô lớn mạnh. Dù đã sáp nhập vào Hà Nội từ năm 2008, di sản của Hà Tây vẫn còn hiện hữu trong từng cánh đồng, từng mái đình, trong những giai điệu dân ca vang vọng. Hà Tây quê lụa. Bạn nghĩ sao về Hà Tây? Hãy chia sẻ quan điểm của mình về Hà Tây. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với Hải Hưng, một tỉnh ở vùng đồng bằng sông Hồng. Tỉnh Hải Hưng tồn tại đến năm 1996. Tỉnh này có thể nói là nằm ở ngay trung tâm miền Bắc, với diện tích hơn 2.000 km vuông khi tồn tại, gần Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh và một số tỉnh lân cận khác. Địa hình bằng phẳng, đây là một trong những tỉnh mà gần như không thấy đồi núi ở đâu cả. Và xung quanh tỉnh là những dòng sông. Hải Hưng là một vùng đất trù phú, nơi người dân sống bằng nghề cày cấy từ đời này sang đời khác. Nhìn cánh đồng là thấy cả một bầu trời tuổi thơ. Văn hóa Hải Hưng thì đậm chất Bắc Bộ. Đến đây, bạn có thể sẽ được nghe về làng đúc đồng Chí Linh, nơi những chiếc chuông, những tượng đồng ra đời với tiếng vang khắp nước. Hay làng dệt Nam Sách, làng hoa Văn Giang với những chậu cây cảnh đẹp mê hồn. Rồi còn những di tích khiến người ta phải trầm trồ. Đền Kiếp Bạc, thờ Trần Hưng Đạo, vị tướng huyền thoại đánh tan quân Nguyên. Hay Côn Sơn gắn liền với tên tuổi của Nguyễn Trãi. Người Hải Hưng có truyền thống hiếu học, sinh ra bao danh nhân. Bạn có biết được những ai quê ở Hải Hưng hay không? Trong thời chiến tranh, tỉnh này là hậu phương vững chắc, cung cấp lương thực, người và cả tinh thần cho tiền tuyến. Nhưng đến năm 1996, khi đất nước bước vào giai đoạn phát triển mới,
người ta quyết định tách Hải Hưng thành Hải Dương và Hưng Yên. Lý do mỗi vùng có một tiềm năng riêng. Dù không còn tồn tại, Hải Hưng vẫn để lại một dấu ấn như một vùng đất giàu truyền thống, nơi lúa vàng và lịch sử hòa quyện. Bây giờ, hãy cùng đi lên phía Tây Bắc đến với Hoàng Liên Sơn. Tỉnh Hoàng Liên Sơn từng tồn tại từ năm 1995 đến năm 1991. Đây là vùng đất núi non trùng điệp, diện tích hơn 13.000 km2, giáp với Trung Quốc, Lai Châu, Sơn La và các tỉnh khác. Địa hình ở đây núi cao ngút trời, nổi bật nhất chính là tên của tỉnh, dãy núi Hoàng Liên Sơn với đỉnh Phan Xipang, nóc nhà của Đông Dương. Sông Hồng và những con sông khác chảy qua tạo ra những thung lũng nhỏ xinh đẹp, nơi bà con trồng lúa, ngô giữa núi rừng bạt ngàn. Đứng ở đây, người ta sẽ thấy thiên nhiên hùng vĩ đến nghẹt thở. Văn hóa Hoàng Liên Sơn thì đa dạng màu sắc. Đây là nhà của người Hơ Mông, người Dao, người Tày, người Thái. Mỗi dân tộc mang một bản sắc riêng. Bạn mà lên Sapa hay Bắc Hà sẽ thấy bà con mặc trang phục rực rỡ, dệt vải thủ công, nhảy múa trong những lễ hội. Chợ phiên vùng cao là điểm nhấn, người ta mang ngựa, gà, vải, thậm chí cả dao dựa đi đổi trác, vừa mua bán vừa hát hò. Rồi ruộng bậc thang đẹp như tranh vẽ, từng được UNESCO công nhận là kỳ quan thiên nhiên. Hoàng Liên Sơn không chỉ là nơi ở, mà là cả một thế giới văn hóa sống động giữa núi rừng. Lịch sử tỉnh này bắt đầu từ năm 1975 khi Lào Cai và Yên Bái được sáp nhập để quản lý vùng Tây Bắc, khu vực chiến lược trong thời kỳ chống Pháp và chống Mỹ. Đây là nơi từng chứng kiến những trận đánh oanh liệt và cũng là hậu phương nuôi dưỡng tinh thần cách mạng. Đến năm 1991, do địa hình quá phức tạp và mỗi vùng có hướng phát triển riêng, Hoàng Liên Sơn tách thành Lào Cai và Yên Bái. Dù không còn trên bản đồ, Hoàng Liên Sơn vẫn là biểu tượng của vùng núi Tây Bắc hùng vĩ, nơi thiên nhiên và con người hòa quyện với nhau. Tiếp đó, chúng ta sẽ đến với Quảng Nam Đà Nẵng, hay còn được gọi là Quảng Đà, tồn tại đến năm 1996. Tỉnh này rộng hơn 11.000 km2, gần Huế, Kon Tum, Biển Đông và cả Lào. Địa hình ở đây thì có phía Tây là núi Trường Sơn hùng vĩ, phía Đông là đồng bằng ven biển với sông Thu Bồn, bãi biển Cửa Nại và cảng Đà Nẵng, một trong những cảng biển quan trọng nhất của Việt Nam. Văn hóa Quảng Nam, Đà Nẵng là sự giao thoa tuyệt vời. Đây là đất Champa cổ với thánh địa Mỹ Sơn, di sản UNESCO, nơi những tháp Chăm kể câu chuyện về một vương quốc huyền bí. Rồi còn Hội An, phố cổ đèn lồng lung linh, nơi người Việt, người Hoa, người Nhật từng chung sống một cách hòa bình. Đà Nẵng thì năng động hơn với những bãi biển tuyệt đẹp như Mỹ Khê, Ngũ Hành Sơn. Người dân nơi đây sống bằng nghề nông, đánh cá, buôn bán, một sự kết hợp giữa cần cù và tinh thần thương mại. Lịch sử Quảng Đà bắt đầu sau năm 1975 khi Quảng Nam và Đà Nẵng gộp lại để quản lý vùng đất chiến lược này. Trong thời kỳ chống Mỹ, đây là chiến trường khốc liệt. Đến năm 96, khi Đà Nẵng phát triển vượt bậc, có tiềm năng trở thành một thành phố lớn hơn nữa, tỉnh tách thành Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng. Dù không còn là một, Quảng Đà vẫn để lại một dấu ấn của một vùng đất vừa anh hùng vừa thơ mộng. Di chuyển xuống phía Nam Trung Bộ, chúng ta có tỉnh Nghĩa Bình, tồn tại đến năm 1989. Tỉnh này rộng khoảng 8.000 km2, gần Phú Yên, Gia Lai, Quảng Nam và giáp biển. Địa hình ở đây có phía Tây là dãy Trường Sơn cao ngút, phía Đông là đồng bằng ven biển với những bãi cát dài bất tận. Sông Côn, sông Trà Khúc chảy qua, mang phù sa nuôi sống đồng ruộng. Còn biển thì đẹp mê hồn, gió lộng sóng vỗ ngày đêm. Văn hóa Nghĩa Bình là sự giao thoa của người Việt và người Chăm. Người ta sẽ thấy những tháp Chăm cổ kính như tháp Dương Long, tháp Bánh Ít, dấu ấn của vương quốc Champa rực rỡ một thời. Rồi còn Võ Bình Định, Võ Trời Tây Sơn, nơi sản sinh ra anh hùng Nguyễn Huệ. Người dân ở đây sống bằng nghề nông và đánh cá, lúc rảnh thì tụ tập kể chuyện Tây Sơn khởi nghĩa. Nghĩa Bình đúng là vùng đất vừa mạnh mà lại vừa thơ. Sau năm 1975, Nghĩa Bình được thành lập bằng cách gộp Bình Định và Quảng Ngãi với mục tiêu quản lý vùng duyên hải Nam Trung Bộ. Nhưng đến năm 1989, do hai vùng có đặc điểm kinh tế văn hóa khác nhau, tỉnh tách thành Bình Định và Quảng Ngãi. Dù chỉ tồn tại hơn một thập kỷ, Nghĩa Bình vẫn để lại dấu ấn của một vùng đất anh hùng, nơi lịch sử và văn hóa đan xen. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn còn ấn tượng với tỉnh nào nữa hay không? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.